Hello anh em, lại là mình đây. Và hôm nay thì mình đang trên tay cho anh em hộp của chiếc iPhone 12 Pro. Đây là một cái hộp nhìn rất là ấn tượng. Nó có một cái thiết kế hộp nhìn khá khác so với hộp của mọi năm. Ở đây chúng ta có một cái phiên bản đó là màu Pacific Blue này. Và anh em thấy là cái hộp của chúng ta thì nhìn nhỏ hơn cái hộp mọi năm rất là nhiều. Nếu mà so với hộp của chiếc iPhone 12 thông thường thì cái hộp này nó có cái màu nhìn khá là khác. Và bây giờ thì mình sẽ tiến hành mở hộp của chiếc iPhone 12 Pro này ra nhá. Và khi mà hộp ra thì mình đang có ở đây là nó là phiên bản màu Pacific Blue. Đây là cái màu mình nghĩ rằng là nó sẽ đáng tiền nhất trong năm 2020 của Apple. Đó, và mình sẽ để qua bên xem còn gì ở bên trong nhá. Và phía bên trong thì đúng như là hộp của chiếc iPhone 12 thông thường, chúng ta sẽ có một cọng cáp C to Lightning chứ không phải là A to Lightning như mọi năm nữa. Và phía bên trên của các bạn thì sẽ có cho mình đó là những cái phần hướng dẫn nho nhỏ này. Và cái phần hướng dẫn này so với mọi năm thì nó đã nhỏ hơn rất là nhiều rồi. Phía bên trong của chúng ta vẫn sẽ có đó là một cái icon nho nhỏ của Apple và nó nhìn rất là đáng yêu. Và với cái phiên bản iPhone 12 Pro này, mặc dù là nó to hơn cái phiên bản của năm ngoái, tuy nhiên thì khi mà cầm ở trên tay thì nó không bị quá to và nó vẫn nằm gọn ở trong lòng bàn tay của mình. Cái cảm giác cầm nắm của mình đầu tiên đó chính là nó không hề bị cấn tay một chút nào cả. Cạnh của chiếc iPhone 12 Pro này thì sẽ là cạnh thép không rỉ. Thế cho nên là chúng ta có một cạnh thép nhìn nó rất là bóng và nó làm hoàn toàn ngược lại so với phiên bản iPhone 12 thông thường. Nếu như ở trên chiếc iPhone 12 thông thường chúng ta có được một cái cạnh đó chính là cạnh nhám, thì ở đây chúng ta có một cái cạnh đó là thép không rỉ và rất là bóng. Còn ở phần mặt sau của chúng ta thì sẽ được làm nhám, thế cho nên là nó sẽ không bị bám vân tay như là trên phần mặt kính của chiếc iPhone 12 thông thường. Và cái điểm mà các bạn quan tâm nhất ở đây đó chính là phần cụm cam của chiếc iPhone 12 Pro. Và đúng như các bạn đang thấy đây, chúng ta đang có 3 cam này, một cam tele, một cam góc siêu rộng và kèm theo đó nữa đó chính là một cái cảm biến lidar được trang bị ở phía dưới của cái phần cam này. Về phần màn hình của chiếc iPhone 12 Pro này, chúng ta có thấy là nó có một cạnh viền vô cùng nhỏ. Và khi mà anh em nhìn vào cái phần màn hình của chiếc iPhone 12 Pro này thì chúng ta có thấy rằng là một cái sự khác biệt khá lớn so với những chiếc iPhone 11 thông thường. Nó có một cái điểm ảnh nhìn rất là tốt và chúng ta không bị sáng quá. Đó, đây là một cái điểm mình rất là thích ở trên iPhone 12 Pro. Chúng ta không có một cái màn hình cảm ứng là 120Hz hay là 90Hz gì cả. Ở đây chỉ là 60Hz thôi. Tuy nhiên thì con chip A14 Bionic mình cảm giác là nó sẽ rất là mượt. Nhưng mà để mà có thể đánh giá chi tiết hơn thì mình sẽ hẹn anh em ở một vài video sau. Còn về phần camera của chúng ta này, đó, chúng ta có những cái hiệu ứng rất là tốt. Chúng ta có camera góc rộng này, camera tele này, đó. Rồi, về tổng quan của chiếc iPhone 12 Pro này thì đây là một phiên bản vô cùng đáng giá của Apple vào năm 2020. Và với cái màu Pacific Blue này, mình nghĩ rằng nó sẽ là một cái siêu phẩm của năm 2020 và mọi người nên có ở trong bộ sưu tập của mình. Và để mà đánh giá chi tiết về chiếc iPhone 12 Pro này thì mình sẽ hẹn anh em ở một cái video sau nhé. Chào anh em.